Ngày 20 tháng 12 giờ địa phương, tức ngày 21 tháng 12 giờ Việt Nam, lô 999 xe VinFast VF8 đã cập cảng Benicia, California, Mỹ. Tất cả số xe này đều thuộc phiên bản giới hạn City Edition được sản xuất tại thị trường Mỹ. Sau khi mà những hình ảnh đầu tiên về lô xe điện VinFast rò rỉ trên mạng xã hội thì rất nhiều các bình luận phản hồi đây chỉ là hình ảnh Photoshop của Vin làm để che mắt người dùng Việt Nam, chứ làm gì có con tàu nào to đùng ở Hải Phòng sơn chữ VinFast. Tiếp tục vào lúc 23 giờ ngày 16 tháng 4, tàu Silver Queen chở 1.879 xe VinFast VF8 thứ hai xuất khẩu ra thế giới đã chính thức rời bến cảng MPC Port Hải Phòng để tới Bắc Mỹ. Và vẫn như thường lệ, sau khi những bức ảnh đăng tải trên cộng đồng mạng đã có nhiều nghi ngờ, đây là chiếc tàu biển mang logo VinFast đang neo đậu tại khu vực đảo Cát Bà, Hải Phòng là hình ảnh Photoshop. Tóm lại là nhắc tới cái tên VinFast thì sẽ có hai trường phái. Nhóm tự hào vì có ngày Việt Nam có thể xuất khẩu ô tô sang Mỹ, dù chưa biết doanh thu tương lai sẽ như thế nào, nhưng mà xuất khẩu được ô tô Việt Nam đã là một điều trên cả tuyệt vời. Nhóm tự nhục, làm gì có chuyện ô tô Việt Nam bán được cả sang Mỹ. Ban đầu nhìn ảnh thì họ bảo là Photoshop, khi xem chính thức lễ xuất khẩu thì họ bảo là chở đi rồi lại mất công trở về. Năm 2017, khi các tờ báo Việt Nam đăng tải bài viết tương lai Việt Nam sẽ sản xuất ô tô, thì tờ báo Thái Lan đã tỏ ý cười đều về thứ mà họ coi là viễn cảnh. Khi mà Thái Lan, một đàn em thân cận của Mỹ, đi trước Việt Nam bao lâu giờ vẫn gia công, lắp ráp phụ tùng, thì Việt Nam đâu có tuổi. Thì bây giờ người Thái có thể quay sang nhìn xem Việt Nam đã làm được điều gì trong năm 2017, đã nói chưa? Nếu như VinFast xuất khẩu và tiêu thụ được ở nước ngoài thì sự kiện này được xem như một cột mốc lịch sử của ngành công nghiệp ô tô Việt Nam. Trước đây có công ty cổ phần ô tô Xuân Kiên sản xuất ô tô Vinasuki, cũng có ước mơ muốn sản xuất xe ô tô thương hiệu Việt, muốn xuất khẩu ra nước ngoài nhưng đã thất bại. Với xe điện có lẽ điều quan trọng nhất là pin và phần mềm. VinFast đã đầu tư một dây chuyền sản xuất cell pin với công nghệ LFP mới nhất tại Hà Tĩnh. VinFast hợp tác với tập đoàn pin lớn nhất thế giới là CATL để sản xuất và nâng cấp công nghệ pin. CFP cho biết pin sạc nhanh, tỷ lệ hao hụt thấp, dòng xả ổn định kể cả khi pin còn dưới 50%, thành phần chế tạo không dùng kim loại hiếm. Nhưng VinFast có thành công với xe điện hay không thì chúng ta phải chờ sự khẳng định của người tiêu dùng. Nhiều ý kiến cho rằng xe bên Mỹ rẻ hơn cả Việt Nam vì không phải chịu nhiều thứ thuế. Vin sất qua đó thì ai mua? Một hãng xe hơi mới vài năm tuổi mà đòi chinh phục thị trường Mỹ là viển vông. Bọn bốc phét nổ vang trời. Theo bạn thì ý kiến đó có đúng hay không? Tất nhiên là chúng ta phải thừa nhận là có phần khó cho VinFast. Nhưng khó mới cần có người tiên phong mở đường dù có thành công hay không. Chúng ta đều biết là để sản xuất ra một chiếc xe hơi đã khó. Không phải là bỗng dưng mà trên thế giới này người ta chỉ tin tưởng những tập đoàn sản xuất xe hơi hàng đầu để mua. Sản xuất ra được rồi mà để chiếc xe đó đủ điều kiện nhập khẩu vào Mỹ thì lại càng khó. Xe phải đáp ứng hàng ngàn những tiêu chuẩn về an toàn, môi trường và quan trọng nhất là không được chiếm vị thế đe dọa tới thị phần của các nhà sản xuất ô tô Mỹ. Nhóm lợi ích nội địa có quyền lực rất mạnh trong xã hội Mỹ, còn phải mất rất lâu nữa, tốn rất nhiều phí luật sư và vận động hành lang nữa thì xe điện VinFast mới có thể chạy trơn tru trên các tuyến đường của nước Mỹ. Ngoài việc phải được chính quyền liên bang ủng hộ và cấp các giấy phép cần thiết về môi trường, khí thải, an toàn, xe VinFast còn phải đáp ứng hàng ngàn những tiêu chuẩn khắt khe của từng tiểu bang. Với chính quyền liên bang cũng như tiểu bang, việc họ tạo điều kiện cho xe VinFast nếu đáp ứng được những điều kiện như xe VinFast đem lại giá trị cho người tiêu dùng, chính quyền thu được thuế, tạo thêm công ăn việc làm nội địa thông qua hệ thống bảo hành, bảo trì khắp nước Mỹ. Điều mà Mỹ kỳ vọng là VinFast mở được nhà máy tại Mỹ, tạo công ăn việc làm cho dân Mỹ và đóng thuế cho chính quyền. Nếu là thế thì mọi thủ tục khác không còn quá khó với VinFast. Các hãng xe lớn như Honda, Toyota, Hyundai đều mở nhà máy ở Mỹ và đem lại lợi ích hiện hữu cho Mỹ. Thị trường Mỹ là không đáy, đúng như một cái nồi hầm nhừ, nghĩa là thượng vàng hạ cám đều bán được cả. Nhưng người tiêu dùng Mỹ cực thực dụng, họ sẽ chọn đưa ra lựa chọn nào tiết kiệm nhất và an toàn nhất. Vạn sự khởi đầu nan, nhưng những nỗ lực của VinFast hiện tại đáng được cổ vũ. Chỉ cần xe VinFast bán được tại Mỹ và chạy ổn định, thì chỉ sau vài năm các nhà đầu tư Mỹ sẽ không tiếc tiền đầu tư vào VinFast Mỹ. Đến khi đó thì 4 tỷ đô chứ 40 tỷ đô cũng sẽ có. Tầm nhìn của người đứng đầu VinFast là rất xa. Tuy nhiên để có một sản phẩm công nghệ thành công trên đất Mỹ, đòi hỏi vốn phải dày và sự kiên trì tiếp thị, chứ không thể nhanh như là bán đồ ăn được. VinFast cần thời gian và quan trọng là người dùng đánh giá và phản hồi tốt về sản phẩm.
Để xe điện Việt Nam có thể thâm nhập thành công thị trường Mỹ và đủ sức cạnh tranh với các ông lớn đang tràn về vốn và công nghệ tối tân. Hãy xem lời bình luận của một vị CEO về giấc mơ VinFast như sau. Tôi thích cái tư duy và khát vọng lớn của bác Vượng. Tính đến thời điểm này, Việt Nam chúng ta vẫn chưa có doanh nghiệp toàn cầu. Nếu như không có những người dám dấn thân vì khát vọng lớn đó, thì đến bao giờ Việt Nam mới làm được điều đó? Xung quanh chúng ta, Thái, Malaysia, Indonesia, Trung Quốc, Hàn Quốc, họ đã có rất nhiều doanh nghiệp tầm cỡ toàn cầu. Viettel, Vinamilk, Sabeco cũng đã vươn tầm đi nhiều nước. Nhưng tầm của doanh nghiệp toàn cầu thì còn xa. Năm 1986, những chiếc xe Hyundai đầu tiên được xuất đi Mỹ. Tờ Han Kyung đã viết rằng những người gốc Hàn sinh sống tại Mỹ đã rơi nước mắt khi chứng kiến một bước tiến lớn lao của đất nước Hàn Quốc khi mà chứng kiến những chiếc xe Hyundai Excel lăn bánh tại thành phố Manhattan hay là San Francisco. Vào thập niên 80 của thế kỷ trước, phần đông những người dân Mỹ vẫn nghĩ là Hàn Quốc như một quốc gia cực nghèo đói ngay sau chiến tranh. Với những chiếc xe Hyundai Excel vượt biển vào năm 1986 ấy, Hàn Quốc đã được ghi dấu ấn như một quốc gia hùng vĩ. Những chiếc xe VF đầu tiên đến Mỹ trong thời gian vừa qua cũng tạo được những xúc động không hề nhẹ với nhiều người dân Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Mỹ và cả người Việt trong nước. Việc VF chọn Mỹ là một quyết định cực kỳ dũng cảm, đầy rủi ro thách thức nhưng sẽ tạo ra những hiệu ứng không tưởng. Chỉ cần những chiếc xe VF được chạy trên đường phố Mỹ, được người dân Mỹ sử dụng thì coi như là vượt qua được những tiêu chuẩn khắt khe nhất, dễ tiến tới những thị trường lớn khác. Và lúc đó thì những thị trường thấp hơn cứ như vậy mặc nhiên là chọn. Dám tiên phong để dẫn đầu, đã không cắm cờ thì thôi mà đã cắm cờ thì phải chọn ông to nhất, cao nhất, lớn mạnh nhất mà cắm. Chủ tịch Phạm Nhật Vượng chắc chắn có một tham vọng cắm cờ tại nước ngoài. Nếu cắm vào Thái Lan, Venezuela, Campuchia, Lào thì không oai, thậm chí bèo bọt. Vậy thì tại sao không cắm ở chỗ siêu cường lớn nhất thế giới, vừa oai vừa bán được hàng? Muốn làm được cái gì đó to tát, trước tiên người ta phải dám nghĩ lớn. Chưa ai cười vào giấc mơ của bạn thì điều đó chứng tỏ là giấc mơ của bạn chưa đủ lớn, chưa đủ độ điên. Hành trình chinh phục nước Mỹ mới chỉ đang ở những bước đầu tiên. Như một đứa bé muốn biết chạy thì phải biết bò, biết ngồi, biết đi. VF đang bước đi những bước đầu tiên, tuy nhỏ bé nhưng là tiền đề cho những sải bước khổng lồ vươn tầm toàn cầu. Trong trường hợp VF không đạt được kỳ vọng lớn chinh phục thị trường toàn cầu thì cũng chẳng sao cả. Đặt mục tiêu đi săn voi mà săn được con trâu thì cũng không đến nỗi. Nhưng nếu các bạn chỉ đặt mục tiêu đi săn nghé, cuối cùng săn được chuột thì chán lắm. Mà kể cả săn được con nghé thì cũng không phê. Khát vọng lớn, tầm nhìn xa, bước từng bước rồi sẽ tới đích. Như vậy các bạn có thể thấy rằng Việt Nam lúc này cũng đang là Nhật Bản, Hàn Quốc nhiều năm về trước. Lúc mà các quốc gia này đang tự vươn mình và khẳng định thì họ có người dân ủng hộ và đồng hành. Còn ở Việt Nam chúng ta một bộ phận nhỏ vẫn mang tư tưởng tự nhục. Tư tưởng Việt Nam không làm được con ốc vít và dựa vào đó để phủ nhận những thành quả lớn lao của người Việt. Mới đây, trên cả hai mạng xã hội chính thức Twitter và Facebook, Tổng thống Mỹ Joe Biden viết rằng hôm nay VinFast thông báo sẽ xây dựng một cơ sở sản xuất xe điện và pin ở Bắc Carolina trị giá 4 tỷ đô la để tạo ra hơn 7.000 việc làm. Ông Biden cũng không quên nhấn mạnh, đó là ví dụ mới nhất về chiến lược kinh tế của tôi về việc làm. Đây là tin rất vui với VinFast nói riêng và người Việt Nam ta nói chung trong quá trình chinh phục thị trường toàn cầu, đặc biệt là tại những đất nước giàu có, nơi đầy tiềm năng nhưng cũng đầy thách thức như Mỹ. Càng đáng nói hơn nữa, việc được đích thân Tổng thống Mỹ nhắc tới là điều rất tự hào vì ông vua xe điện Tesla cũng chưa bao giờ được Tổng thống Biden ưu ái như vậy. Sau tuyên bố của ông Biden, tạp chí Newsweek của Mỹ chạy dòng tít, ông Biden ca ngợi công ty ô tô điện VinFast vì khoản đầu tư 4 tỷ đô la và hàng ngàn việc làm được tạo ra. Thống đốc của bang North Carolina, ông Roy Cooper thì tham gia trực tiếp vào buổi công bố xây dựng nhà máy của VinFast tại Mỹ và ông đã viết trên Twitter thế này: North Carolina đang nhanh chóng trở thành trung tâm của nền kinh tế năng lượng sạch mới nổi của nước ta. Hôm nay, Thống đốc Cooper thông báo rằng VinFast đã chọn North Carolina để đặt nhà máy lắp ráp ô tô và sản xuất pin đầu tiên ở Bắc Mỹ, nơi sẽ mang lại 7.500 việc làm. Ông Cooper cũng giới thiệu về nhà máy mới của VinFast trên trang web. Nó sẽ là nhà máy sản xuất ô tô đầu tiên của North Carolina và đây là thông báo phát triển kinh tế lớn nhất trong lịch sử của bang. Giai đoạn 1 của dự án sẽ bắt đầu ngay trong năm 2022 sau khi được cấp phép xây dựng và quá trình sản xuất dự kiến bắt đầu từ năm 2024. Nhà máy trong giai đoạn 1 của VinFast sẽ bao gồm 3 khu vực: sản xuất, lắp ráp xe hơi, xe buýt, sản xuất pin xe điện và các ngành công nghiệp phụ trợ cho các nhà cung cấp. Dự án có mức đầu tư lên tới 2 tỷ đô la trong giai đoạn 1 và sẽ tạo ra hàng ngàn việc làm cho lao động địa phương.
Công suất giai đoạn 1 dự kiến là 150.000 xe một năm. Thông qua dự án xây dựng nhà máy tại Mỹ, VinFast khẳng định kế hoạch phát triển và sự đầu tư nghiêm túc của hãng tại thị trường quốc tế nói chung và Mỹ nói riêng, đồng thời đảm bảo năng lực và kế hoạch tự chủ sản xuất trên toàn cầu. Đây là tin quá tốt cho VinFast và cũng là tin tốt liên quan đến nền kinh tế Việt Nam. Bài toán VinFast khởi nghiệp toàn cầu đang từng bước được người Mỹ ủng hộ và đặt nhiều kỳ vọng, từ đó mở đường cho nhiều doanh nghiệp Việt Nam vươn tầm quốc tế hơn. Phải nói là thương hiệu xe hơi hạng sang đầu tiên và duy nhất của Việt Nam đã có những bước phát triển và đột phá với tốc độ rất nhanh trong thời gian vừa qua. Những ngày đầu tiên khi VinFast công bố rằng sẽ bán xe ở thị trường khác, tiêu biểu là Mỹ, không nhiều người tin vào điều này. Họ cho rằng đó là mơ ước quá xa vời đối với một hãng xe hơi của Việt Nam. Chúng ta còn thiếu quá nhiều kinh nghiệm để mà mang chuông đi đánh xứ người. Thế rồi không lâu sau, những xe điện đầu tiên của Việt Nam sẽ xuất hiện tại các triển lãm lớn của Mỹ. Nhiều tờ báo trong và ngoài nước cũng đưa tin, nhiều người nổi tiếng review, thế nhưng lúc đó vẫn có người cho rằng đó chỉ là chiêu trò quảng bá của truyền thông. Khi những đơn hàng đầu tiên từ Mỹ được gửi về và những chiếc xe VinFast đầu tiên lăn bánh tại Mỹ, người ta mới công nhận rằng VinFast thực sự đã làm được điều họ từng nói. Thế nhưng, câu chuyện đâu chỉ dừng lại ở đó, tham vọng của tập đoàn Vingroup còn hơn thế nữa. VinFast hiện đã thiết lập hoạt động tại nhiều thị trường quốc tế, bao gồm Mỹ, Canada, Đức, Pháp và Hà Lan. Hệ sinh thái sản phẩm xanh của công ty đang phân phối tại Việt Nam, bao gồm xe ô tô điện, xe máy điện, xe buýt điện, hệ thống trạm sạc cùng với giải pháp năng lượng sạch. Đến thời điểm hiện tại, khi VinFast công bố một dự án mới là xây dựng nhà máy xe điện ở Bắc Carolina, ta mới thấy tầm nhìn của bác Phạm Nhật Vượng là xa như thế nào. Thế nhưng vẫn có một số người ghen tị và cho rằng hành động này của VinFast là mang thóc đi đãi gà rừng. Người Việt Nam còn đang lo thất nghiệp, công nhân thì lương 3 cọc 3 đồng. Vậy mà VinFast lại xây dựng một nhà máy lớn ở Mỹ, tạo công ăn việc làm cho họ. Ở đó giá nhân công lại cao nữa. Tại sao không xây dựng nhà máy ở Việt Nam, cho lao động Việt Nam làm việc? Xin thưa với những người vẫn còn có suy nghĩ như vậy là đầu tiên, VinFast đã có nhà máy ở Việt Nam từ rất lâu rồi. Đó là tổ hợp nhà máy ô tô VinFast có diện tích 335 ha, nằm tại khu công nghiệp Đình Vũ, Cát Hải, Hải Phòng. Nhà máy này thu hút hơn 50.000 lao động, cả trực tiếp lẫn gián tiếp. Trong năm 2020, nhà máy VinFast đã đóng số thu nội địa cho Hải Phòng đến 15% với 5.000 tỷ đồng tiền thuế. Và dự đoán tới năm 2025, nhà máy sẽ đạt mức thu nội địa ở ngưỡng hơn 20.000 tỷ đồng. Mới đây, Vingroup cũng đã khởi công xây dựng nhà máy sản xuất pin VinES tại Hà Tĩnh, Việt Nam với quy mô cho giai đoạn 1 là 8 ha và công suất dự kiến đạt 5 GW một giờ mỗi năm. Dự kiến nhà máy pin VinES sẽ được hoàn thiện và đi vào hoạt động vào cuối năm 2022. Như vậy, tại thị trường Việt Nam chúng ta, VinFast đã đầu tư rất nhiều, tạo công ăn việc làm cho người dân cũng như phát triển kinh tế đất nước. Còn việc tại sao VinFast lại xây dựng nhà máy tiếp theo ở Mỹ mà không phải là một thị trường nào khác có giá nhân công rẻ hơn thì có rất nhiều lý do. Lý do đầu tiên là việc sản xuất xe điện đang là xu thế của thế giới và Mỹ chính là một trong những quốc gia đi đầu trong công cuộc này. Chính quyền ông Biden rất quyết liệt trong việc giảm lượng khí phát thải từ ô tô ra môi trường. Ông Biden mong muốn tới năm 2030, 50% số xe bán ra ở Mỹ phải là xe không phát thải. Bởi vậy, kể từ khi nhậm chức, Chính phủ Tổng thống Joe Biden đã thực hiện các biện pháp nhằm hồi sinh ngành sản xuất trong nước, tạo ra công ăn việc làm có thu nhập tốt cho người Mỹ, củng cố chuỗi cung ứng của Mỹ và thúc đẩy các ngành công nghiệp tương lai như xe điện. Cùng với đó, thì ông Biden cũng ban hành các chính sách ưu đãi về thuế cho các công ty sản xuất xe điện. Vì thế nên việc VinFast xây dựng nhà máy tại Mỹ là một nước đi đúng đắn và đầu tư cho tương lai khi mà thị trường này đang ưu ái xe điện hơn bất kỳ quốc gia nào khác. Lý do tiếp theo là việc phát triển các trạm sạc điện. Xe điện thì dĩ nhiên phải chạy bằng điện, mà muốn có điện thì phải sạc điện tại các trạm sạc như đi đổ xăng vậy. Ở Việt Nam ta, những trạm sạc mới chỉ được VinFast đầu tư xây dựng vào cuối năm ngoái. Con số cũng chưa nhiều, nên muốn mua xe điện ở thời điểm hiện tại cũng rất nhiều khó khăn. Cơ sở hạ tầng chưa đảm bảo thì xây dựng thêm nhà máy để sản xuất xe điện tại Việt Nam, rồi biết bán xe cho ai. Tại Mỹ thì khác, cơ sở hạ tầng ở Mỹ đã được hoàn thiện từ lâu và đảm bảo đáp ứng đủ nhu cầu cho người dân nếu muốn mua xe điện. Gần đây, chính phủ Mỹ còn tuyên bố sẽ chi 7,5 tỷ đô la để xây dựng mạng lưới trạm sạc xe điện ngay trong năm 2022. Như vậy thì mọi khâu hậu cần tại Mỹ đã được chuẩn bị sẵn. VinFast chỉ cần sang đó mở nhà máy rồi sản xuất xe là bán được hàng ngày. Lý do thứ ba là trình độ nhân công. Sản xuất xe điện là một ngành công nghiệp còn khá mới mẻ, nhất là đối với Việt Nam chúng ta. Bởi vậy trình độ nhân công của ta chưa thể đảm bảo được nhu cầu công việc. Nếu mở nhà máy tại Việt Nam thì cũng phải mất công thuê nhân công từ Mỹ về để làm.
Bởi vậy thì mở luôn nhà máy đầu tiên tại Mỹ sẽ nhanh hơn, tiết kiệm chi phí hơn. Và cuối cùng, lý do thứ tư, dự án này cũng được coi là một yếu tố được cân nhắc cho việc giảm cán cân thương mại giữa hai quốc gia. Trong 2 tháng đầu năm 2022, Việt Nam xuất khẩu sang Hoa Kỳ 16,2 tỷ đô la, trong khi chỉ nhập 2,6 tỷ đô la. Năm 2021, thặng dư thương mại Việt Nam-Hoa Kỳ lên tới gần 80 tỷ đô la. Việc giảm thặng dư thương mại nhằm tránh các cáo buộc liên quan đến tỷ giá tiền tệ, điều tra bán phá giá, lợi dụng chính sách thương mại. Đó là những lý do khiến VinFast quyết định mở nhà máy sản xuất xe điện tại Mỹ. Đây sẽ chỉ là những bước đầu tiên của hãng trong việc chinh phục thị trường thế giới. Hy vọng rằng trong tương lai sẽ còn nhiều doanh nghiệp Việt Nam có thể vươn tầm như vậy. Video đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nhớ like và nhấn nút đăng ký để nhận thông báo khi có video mới nhất từ bọn mình nhé.